mạng y tế, vì sức khỏe cộng đồng. Chào bạn, bạn đang nghe audio chuyên mục Da đẹp trên website mạng y tế.vn. 10 lợi ích của baking soda cho da, tóc và cơ thể. Lợi ích của baking soda đối với cơ thể là vô cùng tuyệt vời. Không chỉ giúp cải thiện làn da, baking soda còn có thể trị gầu, trị nấm, phục hồi da hư tổn, vân vân. Baking soda chắc hẳn đã rất quen thuộc trong việc làm đẹp của chị em phụ nữ. Baking soda được sử dụng rất rộng rãi vì công dụng của baking soda với cơ thể là tuyệt vời. 1. Trị mụn và ngăn ngừa mụn. Mụn trứng cá hoặc các loại mụn bọc xương tấy sẽ được điều trị dễ dàng với baking soda. Các đặc tính khử trùng và chống viêm của baking soda giúp hạn chế nguyên nhân gây mụn trứng cá và mụn khác. Ngoài ra, nó giúp cân bằng độ pH của da, giúp ngăn ngừa mụn xuất hiện hiệu quả. Công thức trị mụn bằng baking soda. Trộn một muỗng cà phê baking soda với một ít nước để làm bột nhão. Áp dụng mặt nạ trên vùng da bị ảnh hưởng 1 đến 2 phút. Rửa sạch với nước lạnh. Thực hiện mỗi ngày một lần trong 2 hoặc 3 ngày, sau đó giảm tần số còn 1 hoặc 2 lần một tuần. 2. Làm sáng răng bị ố vàng. Baking soda là nguyên liệu tuyệt vời để làm trắng sáng răng như ngọc trai. Chúng giúp loại bỏ vết bẩn trên răng, loại bỏ mảng bám bằng cách trung hòa các axit được sản xuất bởi các vi khuẩn. Dùng một ít baking soda cho vào bàn chải đánh răng và đánh cùng với kem đánh răng của bạn. Đánh răng như bình thường trong 2 phút. Thực hiện mỗi ngày một lần. Ngoài ra, bạn có thể chuẩn bị một chất làm trắng răng với 4 muỗng canh bột nghệ, 2 muỗng cà phê baking soda và 3 muỗng canh dầu dừa. Trộn tất cả các thành phần đã chuẩn bị. Sử dụng một lượng nhỏ hỗn hợp này để đánh răng mỗi ngày một lần. Lưu ý, tránh sử dụng quá nhiều baking soda vì nó có thể ảnh hưởng đến men răng tự nhiên. 3. Làm vết cháy nắng và các vết phồng rộp. Trong suốt mùa hè, giữ một hộp baking soda rất tiện dụng. Do tính chất kiềm của nó, baking soda tác động đến làn da cháy nắng, giúp giảm ngứa và cảm giác nóng rát. Nó cũng có tính chất sát trùng và sấy nhẹ, giúp khô mụn nước bị cháy nắng một cách nhanh chóng. Trộn 1 đến 2 thìa baking soda trong một cốc nước lạnh. Ngâm một chiếc khăn sạch trong dung dịch này. Vắt hết nước và đắp nó lên vùng da bị ảnh hưởng trong 5 đến 10 phút. Lặp lại 2 hoặc 3 lần một ngày cho đến khi bạn cảm thấy đỡ hơn. Ngoài ra, thêm 1/2 chén baking soda vào một bồn tắm đầy nước. Khuấy đều và ngâm mình trong làn nước này trong 10 đến 15 phút. Sau khi ra khỏi bồn tắm, lau khô cơ thể của bạn. Thực hiện mỗi ngày một lần và chỉ sau 2 đến 3 ngày, bạn sẽ cảm thấy đỡ hơn. 4. Cải thiện làn da. Làn da không đều màu da là một vấn đề lớn đối với nhiều người. Nếu bạn muốn có một làn da tươi sáng và cân bằng, baking soda là một giải pháp dễ dàng và không tốn kém. Nó là một chất tẩy tế bào chết giúp loại bỏ các tế bào chết cho da. Ngoài ra, nó cân bằng độ pH của da. Trộn 1 đến 2 muỗng cà phê baking soda với nước lọc hoặc nước hoa hồng đủ để làm bột nhão. Áp dụng lên khuôn mặt của bạn. Để trong 1 phút, sau đó nhẹ nhàng massage bằng các ngón tay. Cuối cùng, rửa sạch với nước ấm và vỗ cho khô. Thực hiện theo cách này 1 hoặc 2 lần trong một tuần. Hãy dưỡng ẩm cho làn da sau khi sử dụng baking soda để đạt hiệu quả tốt nhất. Ngoài ra, trộn baking soda vào một muỗng nước chanh cùng với 4 hoặc 5 giọt dầu ô liu. Áp dụng hỗn hợp lên mặt. Để trong 5 phút, sau đó rửa sạch với nước lạnh. Lặp lại 2 hoặc 3 lần một tuần. 5. Làm trắng móng tay ố vàng. Móng tay ngả vàng khiến cho bàn tay của bạn trông xấu xí hơn hẳn. Đừng lo, vì baking soda có thể giúp bạn chăm sóc móng tay hiệu quả. Cho 1/2 chén nước, 1 thìa cà phê 3% hydrogen peroxide và 1 muỗng canh baking soda trong một bát nhỏ. Khuấy đều cho đến khi baking soda hòa tan. Ngâm móng tay của bạn vào hỗn hợp này trong 2 đến 3 phút. Lặp lại 2 tuần một lần. Ngoài ra, có thể trộn 2 muỗng canh baking soda và 1 muỗng canh 3% hydrogen peroxide để làm bột nhão. Sử dụng một tăm bông và thoa chúng lên móng tay của bạn. Chờ 2 phút trước khi rửa móng tay với nước ấm.
Để có kết quả tốt nhất, lặp lại một lần trong 2 tháng. 6. Khử mùi cơ thể. Baking soda là một trong những chất khử mùi tự nhiên tốt nhất, giúp điều trị mùi cơ thể nghiêm trọng. Nó giúp hấp thụ độ ẩm và mồ hôi từ da, do đó làm giảm mùi cơ thể. Baking soda là một chất kháng khuẩn, nó cũng giúp diệt vi khuẩn, làm tăng mùi cơ thể. Kết hợp 1/8 muỗng cà phê baking soda, 1 muỗng canh nước và một vài giọt tinh dầu. Sử dụng một miếng bông để chà lên vùng da dưới cánh tay, hoặc các khu vực nơi bạn đổ mồ hôi nhiều. Sử dụng thường xuyên để chống lại mùi cơ thể. Ngoài ra, trộn đều baking soda và bột bắp theo tỷ lệ 1:1. Thoa bột này lên vùng tiết nhiều mồ hôi, để ngăn chặn việc đổ mồ hôi cũng như mùi hôi. 7. Làm thơm tóc. Nhiều người mắc phải tình trạng tóc có mùi. Là một vấn đề rất đáng xấu hổ, và những người có tóc dầu rất dễ mắc phải tình trạng này. Tóc dầu nhạt chất gây ô nhiễm môi trường, và các mùi mạnh mẽ dễ dàng hơn. Baking soda có thể dễ dàng khắc phục vấn đề này, vì nó giúp giảm chất nhờn và trung hòa mùi hôi. Ngoài ra, chất kiềm của nó cân bằng độ pH của da đầu, để giữ cho nó sạch sẽ và khỏe mạnh. Trộn 1 phần baking soda với 3 phần nước. Áp dụng nó trên tóc ướt, chờ 5 phút và sau đó rửa sạch mái tóc của bạn. Thực hiện 1 đến 2 lần một tháng. Hoặc bạn có thể thêm 1 muỗng canh baking soda vào dầu gội đầu, và dùng chúng để gội từ 1 đến 2 lần mỗi tuần. 8. Loại bỏ gàu. Với sự chăm sóc tóc thường xuyên cùng baking soda, bạn có thể dễ dàng loại bỏ gàu. Baking soda có tính kiềm. Nó giúp cân bằng độ pH của da đầu, vì thế có thể làm cho da dầu khỏe mạnh. Dùng 1 thìa baking soda chà lên tóc và da đầu của bạn. Chờ 1 phút, sau đó rửa sạch bằng nước. Thực hiện duy nhất 1 lần trong tuần. Ngoài ra, trộn nước cốt của một trái chanh tươi với 1 muỗng cà phê baking soda. Áp dụng nó lên da đầu của bạn, để trong 2 đến 3 phút và sau đó gội sạch tóc bằng nước. Thực hiện mỗi tuần 1 lần duy nhất để trị gàu hiệu quả. 9. Điều trị dị ứng. Baking soda có tác dụng làm dịu trên da. Do đặc tính chống viêm của nó, mà còn giúp giảm viêm, ngứa và sưng. Trộn 1 phần nước với 3 phần baking soda. Áp dụng lên các khu vực bị ảnh hưởng. Để trong một vài phút, sau đó rửa sạch với nước mát. Thực hiện mỗi ngày 1 lần cho đến khi tình trạng được cải thiện. Nếu bạn bị ngứa khắp cơ thể, thêm 1 cốc baking soda vào một bồn tắm nước lạnh và ngâm mình trong đó khoảng 10 phút một ngày. Lưu ý, tránh sử dụng baking soda nếu da bị thương hoặc bị kích thích bởi gãi liên tục. 10. Trị nấm chân tay. Nấm móng tay có thể làm cho móng tay của bạn trông xấu xí và gây nhiều khó chịu. Đây là một bệnh nhiễm trùng xảy ra khi nấm bắt đầu phát triển dưới móng. Điều này có thể dẫn đến hỏng và biến dạng móng tay. Bản chất kiềm của baking soda giúp ngăn ngừa sự phát triển của nấm. Trộn 2 thìa baking soda và giấm táo vào một thau nhỏ. Ngâm móng chân hoặc móng tay bị nấm trong 5 phút. Lau khô móng tay bằng khăn giấy. Thực hiện 2 lần một ngày. Ngoài ra, bạn có thể dùng 1 đến 2 muỗng cà phê baking soda pha với nước ấm. Thoa chúng lên móng tay bị nấm trong vài phút, sau đó rửa sạch với nước ấm. Lặp lại mỗi ngày 1 lần. Có thể nói, lợi ích của baking soda đối với cơ thể là vô cùng tuyệt vời. Hãy luôn tích trữ loại sản phẩm này trong nhà, để tiện sử dụng nhé. Nguồn: Internet. Nội dung bài viết đến đây là kết thúc. Nếu bạn có thắc mắc, câu hỏi gì xin hãy chia sẻ bình luận bên dưới bài viết này. Mời bạn hãy đăng ký kênh Mạng Y tế, chia sẻ bài viết này tới bạn bè và theo dõi thêm những audio tiếp theo. Hy vọng bài viết này sẽ đem lại cho bạn nhiều điều bổ ích. Chúc bạn luôn mạnh khỏe.